Dạ Trang mến chào đại gia đình thân thương ạ. Trang xin chúc cả nhà mình á vui vẻ hạnh phúc trong cuộc sống ạ. Cả nhà ơi, Trang đang bơi xuồng đi ra ngoài tuốt Sao Hậu nè, thăm 5 cái lợp cua với lại 6 cái lờ. Trang đặt một chỗ đó luôn á để bữa nay Trang thăm thử coi nha. Nếu như có trúng á thì Trang để lại, còn không á thì Trang cũng đi về chỗ khác. Tại vì có một lần Trang cũng đặt một lần nữa rồi, đợt hổm rồi thăm mà không trúng rồi, trúng cá sặc không à. Bữa nay coi có cá bự không để Trang nhét YouTube ở trong cái bụi lùm ở cả nhà. Giờ Trang cũng nôn lắm cả nhà ơi. Lúc trước á, Trang sợ gắn lắm, Trang không có dám đi ra ngoài đồng này đặt giăng lưới này kia đâu, Trang sợ á. Nhưng mà từ khi Trang quay video chia sẻ cho cả nhà, Trang chia sẻ video cho cả nhà mình xem á, cái Trang cố gắng lên. Trang nhưng mà tự nhiên thích luôn á cả nhà. Mình đặt xong á, mình cũng hóng chờ giống như kết quả á, coi nó như thế nào á. Hai cũng hóng lắm. Nên mới mua đầu tư 5 cái lợp cua luôn với mấy cái lờ á, như là 7 cái lờ thôi. Trang lợp cua này Trang mới mua luôn á, Trang đặt lần đầu tiên á, đặt bằng một phai mì á. Cả nhà nhớ video trước không? Đây, để Trang quay xuống đây là thăm cái lợp đầu tiên nha cả nhà. Chỉnh xuống tí. Đây cái lợp đầu tiên, Trang ngay cái cây bình bát nè. Cái trái bình bát nó vẫn chưa chín nha cả nhà ơi. Đây cả nhà thấy không ta? Cái trái bình bát nó xanh xanh nè. Đây cả nhà, nó chưa có chín luôn. Đây cái lợp đầu tiên. Đâu rồi ta? Đây cái dây nè, cái dây màu đen nè. Mặt thùi với. Wow, con cua bự nha. Con cua rồi nó ăn khoai mì kìa cả nhà. Con cua với mớ ốc được một con. Cái này chắc Trang đặt thêm quá, mua thêm á. Mua thêm 10 cái là mua thêm 5 cái nữa đây. 10 cái mới kiếm được một cái nồi y à. Mình có nên đặt lại hay là mình đem vô về ta? Thì mình đem về để khoai mì, nãy quên đem khoai mì theo rồi. Đây đặt lại đi. Trang đặt lại chỗ này luôn nha. Có cua rồi nè. Có cua có nghĩa là kiếm được con cua bự này cả nhà ơi. Có cua đặt lại cái gì đây. Cả nhà nhớ xem hết video coi Trang thành quả 5 cái lợp cua được bao nhiêu nha. Ốc nữa. Ủa gắn khoai mì lại chứ. Không cố rồi. Quá trời cái mùi nữa rồi. Cái mùi bữa nay dữ lắm rồi cả nhà ơi. Ổng giờ là cũng 3-4 ngày lâu rồi. Trang đặt cũng lâu rồi đó, 3-4 ngày nay vậy. Không nhớ rõ nhưng mà lâu rồi. Trang đặt lại nha cả nhà. Đặt lại ngay cái gốc cây này nè, mình buộc dây dễ nè. Bắt ốc luôn. Đụng xuống là dính ốc liền, mùi nước nổi lên lớn. Rồi tiếp tục đi thăm cái lợp cua thứ hai nha cả nhà. Cái cây em tiếp tục thăm cái lợp cua thứ hai nha cả nhà. Cái cây nó quơ làm tắt cái điện thoại mới tắt lại. Cả nhà thông cảm cho Trang nghe, có một mình Trang quay à. Tại vì mẹ Trang thì bán tạp hóa. Mũi. Nhà thì không có ai có đây nè. Mẹ Trang thì bán tạp hóa, phải coi nhà. Mà Trang cũng muốn chia sẻ cho cả nhà khởi nghiệp về quê cắm câu coi làm sao, có thành công hay không. Quay cái điện thoại lại tí cho cả nhà mình nha. Đây là cái lờ đi, cái lờ với cái lợp để kế bên chèn. Đặt kỳ vậy, mình đặt mà mình cũng không biết nữa. Ơi, một đống ốc luôn cả nhà ơi. Thôi Trang dẹp cái lờ này luôn đi. Nếu muốn rút rồi chắc chắn em mấy cái lờ này xuống cái kinh. Ôi sụp trôi. Cho em mấy cái lờ này xuống cái kinh đặt quá. Có cá gì không? Trên đây sao thấy ốc không vậy? Nè, ốc nhóc hết trơn này cả nhà. Rồi mũi. Đổ ra đi rồi tí nữa Trang khoe thành quả cho cả nhà mình nha.
thì có cua thì Trang quay lại đây nó cứ lộn xộn rồi cả nhà. Đây em cái lập cua gì một nùi trong đây vậy ta, chèn ơi ốc không vậy. Trang để lại luôn nha cả nhà, còn có miếng khoai mì nè, ốc không à, để lại đi cho con cua nó vô. Là 2 cái lập cua rồi đó, đây cái thứ 3 kế bên này nè. Thôi trời này mũi quá cả nhà ơi. Ui ôi, đóng ốc luôn. Này chắc gỡ ra quá, ốc gì mà thấy sợ gì. Ốc này về làm xào ớt, không giờ ăn xào ớt, ốc xào ớt cũng ngon, chưa có ngán nhưng mà có điều làm cực quá cả nhà ơi, luộc ốc rồi lấy ốc rồi nữa. Ê có con cua cả nhà ơi, có con cua nhỏ nè. Cái chân bắt cho cả nhà mình xem. Nãy con cua bự giờ được con cua nhỏ này cả nhà. Ơi để đổ mớ ốc này ra đi chắc. Ê đừng con cua nữa, để xuống Trang pha thành quả cho cả nhà. Được cái lập này được 2 con cua mà cua nhỏ quá, không được cua cần kình nha. Mong ước của Trang là cua cần kình nha cả nhà. Rồi Trang đặt lại nha, mũi quay. Hồi chiều quá Trang định đi thăm sớm rồi nhưng mà do có công việc á, mắc làm mấy con cua nè. Rồi cái tới giờ này mới đi thăm được. Giờ này cũng trễ đó cả nhà, 5 giờ mấy chiều rồi đó. Thì ốc này để cái này để hướng ngoài coi ra. Ê, gì đi. Là cái lợp thứ mấy rồi ta? Thứ 3 rồi. Đây cái thứ 4. Ủa? Không biết cái thứ mấy như luôn, quên luôn rồi. Cái thứ 3 rồi, đúng rồi. Cái thứ 4 đây nè cả nhà. Hơi bột. Đặt cua mà dính ốc gì nè cả nhà. Rồi có cua nha. Có 1 con 2 con. Chắc chắn đặt mua thêm 5 cái lợp cua này mới được. Mà mẹ nói á, là nước giật rồi, xuống sông đặt đi. Xuống sông đặt nó dính cua cần kình không à. Mẹ nói vậy á, nhưng mà Trang đặt ở đây đó đi, chừng nào Trang mua thêm 5 cái lợp cua nữa đi. 5 cái lợp cua nữa thì Trang mới xuống sông. Tại bây giờ nước dưới sông còn chảy xiết lắm cả nhà, bơi cái xuồng rồi ha, nó trôi ha, làm mình nó trôi là mình không có giống như là đặt lại, giống như là kiểu trôi mình bơi lên không nổi á. Trời ơi, một rổ ốc luôn nè, ốc bu vàng. Để thăm xong 5 cái lờ này đi rồi Trang thăm mấy cái lờ để thăm xong lờ cua đi rồi Trang thăm cái lờ cá. Lờ cá là Trang để một cái chai vô cho nó, hình như là cái này nữa xong rồi nè, cái thứ 4 rồi đó, thứ 5 nè. Để cái chai vô á cho cá lên ngớp á cả nhà. Xem cái này có dính gì không, cái cuối cùng luôn. Mũi quá. Wow, chuồn kìa. Người ta nói chuồn bay thấp thì mưa, bay cao thì nắng, bay vừa thì râm. Chuồn thì bay thấp này chuẩn bị mưa. Wow, con cua cần kình, 2 con luôn. Cả nhà thấy không cả nhà, đây nè. Nó ngủm cái gì ta? Con ngủm lâu không? Wow vậy con, được 1 con hồi nãy con cần kình với con này nó con bự à. Cua bự à. Nó mới ngủm cả nhà ơi, nó không có hôi, còn tươi lắm nè. Cua này cua cái nha, nãy cũng cua cái luôn cả nhà. Con này tự nhiên ngủm, Trang để lâu quá hay gì á cả nhà ơi. Rồi xong 5 cái lợp cua rồi nè, Trang chuẩn bị thăm 5 cái lợp cá, 6 cái lợp cá nãy thăm hết cái này. Nếu mà không có cá là Trang thu về luôn á. Đợt hổm đặt đây toàn cá sặc không à. Lợp cua lại đây. Ê sửa lại. Cái khúc cây gì? Gần cây gì mà có cua bự nghe cả nhà. Đặt vậy đi. Ơi cái nhánh cây qua cái điện thoại. Ê, từ khi mà Trang mà chia sẻ video cho cả nhà mình xem á, Trang tự nhiên cái thích đi thăm, đi đặt lờ luôn á. Đặt lờ nó vui cả nhà, chính đặt khỏi tốn mồi. Có lợp cua còn tốn mồi chứ, tốn mồi là mồi cái gì
khoai mì cũng đỡ dễ kiếm. Này cái này nó hơi cạn rồi. Còn đặt lời này khỏi tốn mồi mà có cá là trăm triệu rồi, cái gì đầu tư ít tiền thì được. Đây cái lờ tiền ốc mà Diễm đụng vô ốc không. Đây cái lờ cá. Trời ơi không thấy gì trơn hả? Ốc không vậy. Để chân thu về luôn nha cả nhà. Đặt chỗ khác đi, đặt mé đó thử đi. Hôm giờ chân chưa có đặt mé đó. Ây da, muỗng. Có nhiều khi đặt cái lợi thí mà nó dính thấy sợ luôn á cả nhà. Để đi mai chân về coi có bị gách đâu không, chân giá lại. Chắc không biết có gách không rồi đó. Rồi cái lời tiếp theo cả nhà thất thu như cả nhà gắn đợi xem coi Trang có thu hoạch được gì không nha. Đây cái lời đây nó này cả nhà. Ai dính. Ủa đừng cá chê. Cái tánh của Trang hay hớt hà khải lắm, gặp cái gì cũng hay la lên vậy. Gì đó Trang hay la hay kiểu giật mình hay la. Được cá chê nè cả nhà, cá chê vàng luôn nha. Chê vàng với cá sặc cũng được, chỗ này cũng được mà cá chê hơi nhỏ. Chắc chăng giờ hết nguyên cái vàng lờ vô chổng quá. Cua thì để được. Lời cua thì cá sặc nữa kìa. Lời cua thì được. Cua thì dính cua thấy cũng được á. Chừng nào á Trang để đây đặt đi, chừng nào Trang mua thêm 5 cái lời cua nữa thì Trang mới đem xuống dưới kinh lớn. Cái này về đặng kiểm tra là có gách không. Còn mấy cái nữa kìa cả nhà, bây giờ mấy cái nữa. Đây cái tiếp theo. Cái này lội trên đất này cũng dở thăm được nhưng mà đi xuồng như đây đất của người ta đi vô nhà người ta nữa. Đây cái lợ tiếp theo. Ồ có cá. Cá gì? Cá linh cả nhà ơi. Cá linh rìa. Rồi đặt ở trong đây với cái linh rìa. Đây đặt lý tưởng lắm mà sao không dính ta. Về giá lờ lại đi. Để Trang về Trang giá mấy cái lời kỹ sạch sẽ lại rồi xong rồi Trang cũng đặt trong đây thử coi. Thấy cũng lý tưởng lắm nè. Đặt ngoài này thì thấy ốc là bội thu nhất luôn. Còn mấy cái nữa. Còn 3 cái nữa. Ai cái này đây. Cái gì xích cây trơn vậy? Ôi ơi dính. Wow dính cá chê. Xích cây trơn vậy chàng. Thường là xích cây gì là nghe mấy anh chị là kể nói lại là do nó quậy lắm á. Được cá chê này cả nhà thấy không cả nhà? Wow hấp dẫn nha. Để lụm mấy cái cây lại đây. Trời ơi banh hết trơn rồi, bỏ luôn đi. Ui thành quả hôm nay cũng nhiều quá cả nhà, cá chê nè. Cái chỗ này cũng im. Đây luôn đi. Chỗ này cũng im á. Để Trang về giá lờ lại rồi mai Trang ra Trang đặt tên lại. Đi, đặt lại xong rồi quay đi thăm thành quả khoe này cho cả nhà. Quay lại cho cả nhà mình xem nha. Đây trong đây nữa nè. Trong đây có lý. Thái bắt ốc quá. Vô thăm cái lợi đây. Ôi ốc gì. Sao lấy được ta, sao mới không đặt ở đây dữ vậy. Đây cái lợi trong đây nè cả nhà. Trời ốc không vậy. Ơi con cua nữa. Có con cua này cả nhà thấy không cả nhà. Dính con cua nữa. Vậy trong đây có cua cần kình nha. Để mua thêm 10 cái lợi vô đây đặt luôn. 10 cái lợp cua cả nhà. Hấp dẫn quá. Được mấy cá chê cũng được vậy làm khô. Cái này không giờ cho ăn cá chê ngán lắm rồi cả nhà ơi. Đi. Để cho ăn làm khô. Lại luôn. Còn cái này là cái bên luôn nè. Đặt gần vậy á. Không vô cái này vô cái kia đâu có tốn ngồi đâu. Rồi thất thu rồi. Ê dính cua nhỏ. Thất thu rồi cả nhà. Cái này thất thu. Có gì để có được mấy con cua ní với mấy ốc. Coi giật bên đi. Còn cái nữa vậy. Ủa
cái gì hết rồi. Để Trang khoe thành quả cho cả nhà mình cùng xem nha. Được một thao luôn nè cả nhà. Tan cả nhà đợi Trang một xíu, Trang bơi ra giữa cái sọ cái đồng này coi, để ngồi đây thôi mũi nó chích tê tu tê tả luôn. Từ khi mà làm video quay video về đi săn bắt kiếm cá nè, bẫy nè, Trang cũng đầu tư mớ lợp á cả nhà. Này thành quả này cả nhà ơi, một gỗ ốc luôn. Đây là một con cá chê, cái chê này bự rồi. Con cua nó kẹp nè cả nhà coi nè, hên đó cả nhà ơi. Cái cạn nó bị gì nè cả nhà, nè Trang đưa vô nó cũng kẹp cũng đau nghe, nó hên nha nè, nè thấy không cả nhà, đó đó đưa vô là kẹp à. Nè bên đây sao cũng bị cục nữa này, này chiến đấu lắm luôn cả nhà. Con này nè, con chiến đấu nè đưa vô cũng kẹp mà cũng đau, nhưng mà hên này cả nhà, nó bị ấy nè, hơi đau nhẹ thôi, đau nhẹ mà tại cái tánh Trang hay la bài hải gì đó, cái tánh vậy đó chứ chỉ sợ con rắn thôi chứ không có sợ gì đâu nha cả nhà. Con cua nè thấy không, con cua này một con cua đực nè cả nhà, thấy cái yếm không, cái yếm nó gì là con cua đực nha, còn con cua cái thì cái yếm nó gì nè. Con này ngủm mà mới ngủm nè, con cua cái nó yếm nó to giáp cái này luôn nè cả nhà, còn con cua đực thì yếm nó như gì nè. Rồi được một để lấy điện thoại xíu xuống đây, được mấy con cua, lợp cua gì dính được 2 con cua đâu rồi, mấy con cua đâu hết, nó bò đâu hết rồi, trốn hết rồi. 2 con cua này với con cua nữa mà, cái mấy con cua nhỏ nhỏ cả nhà. Đây con cua đầu tiên nè, đây là con cua cái nè cả nhà, đây con cua cái, con này con cua đực, con này con cua cái với một con cua cái ngủm, một con cá linh rìa, một con cá chê nè. Trang cầm có kỹ thuật là nhẹ nhàng nhưng mà nó im ru nè, hay cả nhà thấy không, nó còn nhảy, nó nhảy bậy bậy bây giờ đó. Đi đừng bò ra. Còn con cá chê vàng nhỏ đâu ta, đây con cua nhỏ nó bị ngủm rồi cả nhà. Con cá sặc này nhỏ quá, Trang thả lại luôn. Đi cá chê nhỏ đâu ta, để nó nhảy ra đây. Còn cá chê nhỏ nữa. Rồi thôi thành quả bữa nay cũng im rồi, được 2 cua này luộc ăn cũng được 3 con chứ, vô luộc ăn liền nha cả nhà ơi. Ui, hấp dẫn chưa. Dạ Trang xin kết thúc video ở đây và xin chúc cả nhà mình vui vẻ hạnh phúc trong cuộc sống ủng hộ video của Trang cảm ơn cả nhà đã xem hết video của Trang nha. Trang xin chào và hẹn gặp lại vào video sau nha.